Xin chào các bạn. Trong cái video ngày hôm nay thì, mình, muốn chia sẻ với Lượng và các bạn một trong những cái tiêu chí khi mà lên một cái chủ đề nào đó để mà làm, video. Thì hôm bữa bây giờ em trả bài trước đi, hôm bữa anh nói với em, những cái gì và em đã làm nó ra làm sao? À, nếu mà nói về cái tiêu chí để tìm chủ đề để quay video á, thì theo như em được anh chia sẻ thì em sẽ có 3 bước để Ừm, em làm. Đầu tiên là ví dụ bước đầu tiên là tìm chủ đề để quay. Thì khi mà tìm chủ đề á, thì em sẽ dựa vào cái ba cái chữ, ừm, em sẽ xoay quanh ba cái chữ này thôi. Đầu tiên là chữ độc, ừm, cái thứ hai là chữ lạ, và cái chữ cuối cùng là chữ nhất. Thì ở đây giải thích về chữ độc là như thế nào. Thì theo cách hiểu của em á, thì độc có nghĩa là một cái gì đó chỉ có mình có thôi, mình làm ừm, được ở chỗ của mình, ừm, trong cái video của mình chỉ có mình làm được thôi, hoặc người khác cũng có thể làm được nhưng mà phải phải tới chỗ mình. Đó thì theo em hiểu cái chữ độc là như vậy. Còn về cái chữ lạ á, thì chữ lạ là bữa giờ em làm riết luôn, em sử dụng cái chữ lạ rất là nhiều trong những cái video gần đây em làm. Như là cuộc sống của em ở đây, cuộc sống của em đang bên nước ngoài này, thì rất nhiều chủ đề mà của em mọi người ở Việt Nam không biết, nên nó có thể là thành một cái chủ đề lạ. Đó. ừm, Ví dụ như là em có thể lấy luôn cái ví dụ hiện tại, như là chủ đề lạ là ờ, đi coi lễ hội đua máy cày. ừm, Dạ. Đó thì đó cũng em cũng nghĩ nó là một cái chủ đề lạ, thì em triển khai rồi cái chữ cuối cùng đó là chữ nhất. Thì cái chữ nhất ở đây á, thì mình có thể hiểu theo là một là to nhất, hai là nhỏ nhất, hoặc là rẻ nhất, hoặc là mắc nhất. Thì có thể là nói là mình đi ăn một quán ăn mắc nhất về ừm, về một cái món gì đó. Dạ. ừm, Hoặc là một cái món rẻ nhất. Đó kiểu vậy, cái gì cứ to nhất, nhỏ nhất, rẻ nhất, mắc nhất, hoặc đẹp nhất, xấu nhất, hoặc là rất rất nhiều chữ mình có thể triển khai được từ chữ nhất. Dạ. Sau khi em dựa vào ba cái chữ đó rồi, để tìm được cái nội dung, tìm ra được cái chủ đề, thì dựa vào cái chủ đề đó em sẽ triển khai cái dàn ý. Có nghĩa là em sẽ note ra những cái gạch đầu dòng, em ghi ra những cái gạch đầu dòng để dựa vào đó, để em biết được là trong video em cần phải chia sẻ cho người xem những cái nội dung gì, để tránh bị thiếu sót ý khi đi quay về, xong xong là xảy ra cái vấn đề là thiếu sót ý, và mất rất nhiều thời gian để bổ sung. Thì cái phần lập dàn ý á, thì như những cái chủ đề vlog hàng ngày em quay đây á, thì là em dựa vào cái văn miêu tả. ừm, Cái văn miêu tả. Dạ, cái văn miêu tả thì em nghĩ là hầu như ai cũng đã từng được học qua rồi. Thì văn miêu tả nó gồm phần đầu tiên là phần mở bài. Thì trong cái phần mở bài đó thì em sẽ nói lên là về chủ đề quay ngày hôm nay của em là gì, để cho mọi người dễ dàng nhất để hiểu là em đang làm cái gì, em đang quay cái gì. Đó, sau khi cái phần mở bài xong thì em sẽ đi đến phần thân bài. Là ừm, phần thân bài á, thì em sẽ đưa vào những ừ, cái cảnh quay, khung cảnh quay ra sao, không khí ở đó như thế nào, con người ở đó như thế nào. ừm, Thì ở đây em có sẵn một cái dàn ý mà ngày hôm qua em vừa viết xong về cái lễ hội đua máy cày, và em có sẵn ở đây luôn. Thì ừm, em nghĩ là em đi vào cái ví dụ thực tế như vậy luôn, thì mọi người sẽ hình dung nó sẽ dễ hơn là em nói những cái không. ừm, Thì vào cái phần thân bài ngày hôm qua em viết ra đây nè, thì khi bước vào á, là em sẽ quay quay cảnh vào, nguyên một cái cảnh rộng luôn, lớn luôn, là cái cảnh vào nó như thế nào, cái lễ hội đó nó bên ngoài nó như thế nào, nó trang trí ra sao, khung cảnh ra sao, đó, không khí ừm, ở đó như thế nào. Dạ. Rồi ừm, là con người ở đó, người ta
cảm xúc của người ta như thế nào, rồi là chỗ đó người ta tổ chức ra sao, cái hình thức người ta tổ chức như thế nào, hình thức đua xe máy cày nó như thế nào đó, rồi Hay là chấm là điểm rồi có không? dạ Hay là chấm điểm rồi có không? có mức mức độ chấm điểm, rồi là tiêu chí để tham gia cái lễ hội đua máy cày này nó là cái gì đó. Thì trong cái phần thân bài là em sẽ đi chi tiết, em sẽ đi chi tiết nhất có thể để cho người xem hiểu chi tiết nhất có thể về cái chủ đề mà em muốn quay. Em Ừ. miêu tả, em đi vào chi tiết và cho thêm cả cái, em nghĩ là cái tính cảm xúc nó quyết định rất là nhiều trong cái phần thân bài, cho cái tính Ừ. cảm xúc vào đó. Dạ. Rồi là quay những cái cảnh mà đua máy cày hấp dẫn, rồi bốc đầu rồi máy cày 4 bánh mà đi bằng 2 bánh rồi chẳng hạn đó, thì những cái cảnh đó nó rất là hấp dẫn, thì em sẽ canh để em quay được những cái cảnh như vậy. Rồi em cuối cuối của cái phần thân bài một chút đó, thì em sẽ kể ra là kể câu chuyện là tại sao lại có cái lễ hội này đó, nó thường diễn ra vào khi nào, hoặc là tại sao người ta lại làm lễ hội này để làm gì. Thì đó, thì em sẽ nói lại cho mọi người biết là tại sao lại có. Rồi sau khi xong thì em đi đến cái phần là kết bài. Thì phần kết bài ở đây thì em chỉ nói về là nó mang lại cái giá trị gì, cái cảm xúc gì cho người xem, rồi là kể cả bản thân em nhận thấy là sau khi xem xong cái lễ hội này em em thấy như thế nào đó. Thì em nghĩ Rồi. là em sẽ triển khai như vậy, 3 bước Rồi. của mở bài, thân bài, kết bài. Rồi khi mà có dàn ý xong là sẽ đi quay những cái đầy Đúng đủ cái rồi, đó. có dàn ý xong là em sẽ đi sang bước 3 là em sẽ là triển khai cái cảnh quay. Ờ, bây giờ anh chỉ bổ sung cho em cái chỗ thân bài tí xíu á, là trong cái Dạ. cái đoạn em nói về tại sao nó có cái lễ hội này, Dạ. thì nó không nên được đưa xuống cuối. Ừ. Tại vì trong một cái dàn ý á, nó có cái sự sắp xếp về mặt cảm xúc chút xíu là như thế này. Đầu tiên mở Dạ. bài là mình sẽ đưa ra cái chủ đề ngày hôm nay đúng không? Dạ. Trong cái thân bài á, nó hay có một cái câu hỏi mà anh đưa lên ngay đầu tiên sau cái mở bài á, Dạ. mà phải trả lời được liền là tại sao khán giả phải xem video này. Ừ. Họ có thấy cái điểm thứ nhất là cần thiết cho họ hay không, cái thứ hai là nó có thú vị để mà họ dành thời gian họ ngồi họ xem hay không. Thì cái chỗ Dạ. mà em nói là tại sao nó có cái lễ hội này và cái ấy á, là nên đưa lên trên để mình nhấn mạnh cái này cái đã. Kiểu khẳng Ừ, định cho khán giả biết là khán giả xem cái video này nó sẽ mang lại cái gì cho khán giả, đúng không anh? đúng rồi, là giống như Dạ. họ sẽ hiểu thêm được một cái truyền thống văn hóa nào đó, Dạ. là một Dạ. cái cụ thể một cái lễ hội nó có cái tính lịch sử và sau đó họ muốn coi coi nó làm sao, Dạ. chứ không phải là coi xong rồi coi nguyên khúc rồi chưa chắc là em quay nó ổn để mà giữ chân đến cuối để mà người ta biết được cái đoạn đó. Tại Dạ. vì cái khúc mà những cái cuộc thi này á, nó cũng y như anh đi làm event thì nó có những cái tình huống Dạ. mà không có bắt kịp đâu, hoặc là em Hợp có lý. bắt kịp em cũng không có cái góc đẹp để mà em nhìn nó thú vị. Dạ. Trong Em mảng đồng ý. làm event đó, hồi xưa anh làm xong giờ anh ớn anh không dám làm event nữa là vậy đó. Tại vì á, làm event nó đi camera rất là nhiều, Dạ. có thằng này sót thì thằng kia còn, kiểu vậy đó, Ừ. mà dễ Đúng rồi, anh nói cái đó em đồng ý luôn, ừ. kiểu Event bỏ lớn sót á, cảm ở xúc. event lớn á là người ta sẽ tập dượt để mà Dạ. camera biết đi đường nào, còn một số các cái event bình thường á thì gần như không có tập dượt, cứ tới ngày tới giờ dắt máy chạy tới quay thôi, thì cái đó cũng dễ mất cảnh lắm, tức là không có được biết trước có cái gì hết. Dạ. Ừ. Ừ. Hợp lý. Thì cái nào mà em có thể kiểm soát được để chia sẻ và tạo điểm nhấn á thì đưa lên trước trong cái khúc mà ví dụ như chưa bắt Dạ. đầu, em đến sớm hơn thì lúc mà em thấy người ta chuẩn bị em đứng em quay cái quang cảnh đó, xong cái em chia sẻ về cái việc mà nó tại sao nó có cái lễ hội này. Ừ. Dạ. Thì những cái thông tin Dạ. kia là em sẽ nói trước, rồi sau đó bắt đầu người ta khởi động lên là em bắt đầu em vô em phân tích. Lúc đó bắt đầu bình luận viên như kiểu là chiếc này theo như mấy cái hồi nãy là khả năng cao là nó sẽ thắng, hoặc là cái chiếc kia nó về trước nhưng mà chưa chắc là nó thắng tại vì nó vi phạm cái gì đó.
Dạ. Rồi cái đó là phần thân Ừ. bài. Thì sau khi mà lập ra dàn ý xong á, là sắp xếp lại dàn ý. Dạ. Sắp xếp Ừ. hợp lý, sắp xếp lại dàn ý. Cái nhiều khi khi mình nót ra nó không có theo trình tự anh ha. Ừ. Dạ. Nên sắp xếp lại cái nào nên trước, cái nào nên sau. Ừ. Ừ. Sắp xếp. Rồi quay trở lại cái câu chuyện hồi nãy, ba cái này á, thì Dạ. anh cảm giác là em hiểu nó được con nửa trong cái Dạ. cách chia sẻ lại của em thôi. Thì đọc á, không phải là mình em làm được, Dạ. mà là bản thân là nó là cái duy nhất ở trên đây, ở trên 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 đời này. Giả sử như vậy đi, là em hay người khác đều đều chỉ có thể đến cái chỗ đó thôi. À. Giống như bây giờ cái đặc biệt là những cái danh lam thắng cảnh mà thuộc dạng tự nhiên á, em có Dạ. muốn quay cái ngọn núi Everest là cao nó thuộc về cao nhất rồi. Ờ, Cái hang Sơn Đòn anh. vậy đi. Sơn Dạ. Đoòng là một cái hang duy nhất của mình. Nó muốn đến Sơn Dạ. Đoòng là phải bay qua đây thôi, không có chạy đường nào hết á. Dạ. Nhưng mà không phải chỉ có mình em làm được, Dạ. đúng không? Cái đọc không phải là chỉ là mình em làm được, mà là Ừ. nó là cái điều nó tồn tại duy nhất mình nó trên đời. Dạ. Lạ là nó khác biệt với phần còn lại. Dạ. Ví dụ như bây giờ lấy một cái ví dụ cho cả ba cái này cho nó dễ nè, là con bò đi. Dạ. Con bò, đọc á, là một cái con bò nó màu tím đi, giả sử như vậy. Nói cái Ừ. này, cái này không phải là mình anh nói không đâu, Mr. Beast cũng có nói về cái này một lần á. Ông kêu là nếu bạn lái xe ở trên đường á, mà thấy một đàn bò thì chả có chuyện gì xảy ra hết, nhưng mà trong cái đàn bò đó mà có một cái con bò màu tím á, thì bạn sẽ lập tức dừng lại để chụp hình. Này là một cái đoạn cắt lại từ trong một cái đoạn phỏng vấn á. To go viral, you have to do something that's never been done before. I've told this story before of, if you're driving down the road and you see a cow, who cares? It's a fucking cow. But if you're driving down the road and you see a purple cow, like you've never seen that before, and it's something you weren't expecting, you're going to go, holy shit. And you're going to go tell your friends about it. You're going to remember that. You'll probably even think about it randomly. Why the fuck was there a purple cow? Không, nói chung là cũng đã hiểu được cái ý của nó Ý muốn đó. truyền đạt. Ừ. Dạ. Hiểu được cái ý của Cái video ý đó đúng không? dạ. Ba cái chữ này á, là trong một cái khóa học mà 1.000 đô của một người làm social cũng mấy chục tỷ view á. Đúng không? Ghi ra ba chữ. Thì Mr. Beast là làm mới có một chữ thôi mà cũng cỡ đó rồi, Dạ. đúng không? Dạ. Nhất là đứng đầu. Ví dụ con bò, đọc là con bò màu tím là có mình nó rồi, đúng không? Dạ. Lạ là nó lạ. Là Nó nó khác lạ. với nó khác Nó với khác. mấy con bò khác. Nhiều khi nó màu Dạ. tím nó cũng là nó khác với mấy con bò khác, hoặc là nó có Dạ. 5 chân. Đúng rồi. À, Nó còn khác nhất với những con nhất là nhiều khi nó to nhất, hoặc là nó đắt dạ. tiền, theo kiểu mà đắt tiền thì nó đưa vô định giá rồi, kiểu vậy. Hoặc có thể là con bò màu tím là giữa đàn bò đó tự nhiên nó làm cho nó đẹp nhất. Nói chung dùng còn cách dùng từ thôi. Dạ. Đúng rồi, cái cách dùng Mà từ. hôm bữa anh chia sẻ với em về cái đó là em phải thổi nó lên được. Ví dụ như một cái nó bình thường của mình, cái Dạ. câu chuyện em ở Đan Mạch á, nhưng mà người Việt Nam vẫn luôn thấy nó nằm trong cái nhóm lạ rồi, tại vì nó bản chất nó đã khác biệt rồi, nhưng mà em phải làm cho nó thật sự để người ta cảm nhận nó khác biệt. Dạ. Ừ. Đúng rồi. Ừ. Trong cái cách diễn đạt, trong cách dùng từ á, và trong cách lên kịch bản á, ở vậy nè. Đó. Rồi trong cái cách sản xuất Dạ. video nữa. Chứ nhiều khi có chất liệu nhưng mà cũng giống như nấu ăn Không đi, có chất không làm. có nguyên liệu mà nấu dở cũng chết. Chủ yếu là như vậy, thì cứ lặp đi lặp lại cái việc này từ dàn ý xong đó, thì triển khai quay Triển khai quay cảnh quay. dựng quay dựng. Thì cái này làm càng lâu á, thì kỹ thuật quay dựng càng lên, thì nó sẽ lại đạt được một cái chất lượng sản xuất mới.
Nhưng mà nó chung quy lại của cái quá trình làm một cái video thì cũng chỉ có như đó thôi. Tìm cái chủ đề, viết sơ sơ dàn ý ra. Thì trong cái khúc mà làm dàn ý này nè, em nhớ cái clip rau không? Tức là cái dở của mình là mình ngồi ở nhà mình tưởng. Thường ở Ừ. trong các bước đó, nó có một cái bước là đi đi tiền Đi trạm. tiền trạm. Ừ. Đi tiền trạm trước một cái về viết cái này nó mới sát. Dạ, đồng ý á, cái đó em đồng ý luôn đó. Hôm qua em cũng mới viết lại, em mới viết được cái clip mà em đi tiền trạm trước, xong em về em viết. Ừ. Đi tiền trạm xong về viết nó khác lắm, còn ngồi ở nhà tưởng là không có được nhiều đó. Mà nó lại gần bị cái sự cố nữa là ngồi nhà tưởng là tưởng nó vậy, cái tới tới nơi nó không không được cái giống như mình viết. Xong lúc đó là phải phải kiểu dạng như là ứng xử ngay lúc đó luôn đó, xử lý ngay lúc đó luôn. Thì nếu mà từ từ nó lanh lợi hơn thì có thể như vậy luôn. Trời ơi, một số kênh người ta đâu có cần phải tiền trạm đâu, nó quen rồi. Dạ, Nó quen đúng theo kiểu rồi. là đụng gì nói đó, bạ đâu nói đó rồi. Dạ, đúng rồi, nhưng Nhưng mà cái đó mà kiểu dạng như kỹ năng người ta cao rồi, cái phản xạ người ta cao, với nhạy cảm với cái cảnh quay, với cái chủ đề đó luôn. ừ, được rồi, YouTuber chuyên nghiệp rồi đó. Rồi, ok, cứ làm từ từ là lại lên tay thôi. Dạ, em cũng nghĩ vậy. Ví dụ như là bây giờ một hai cái chủ đầu thì một hai cái chủ đề đầu thì cỡ nào cỡ cũng cũng thiếu sót, cũng bị gặp sự cố này gặp sự cố kia. Nhưng mà em vẫn tâm đắc một cái mà em suy từ bản thân em ra luôn đó, là cái mà em bật lên em nói á. Ví dụ như lúc mà có dàn ý có mọi thứ rồi, nhưng mà khi bật lên nói á, là cái miệng nó đơ lắm, rồi cái mặt nó sượng, rồi nó kỳ lắm. Nói chung là cái suột đầu tiên quay xong á là luôn luôn là cái suột nó bất ổn nhất. Xong rồi thấy nó kỳ lắm, xong rồi tắt, xong làm lại thì nó đỡ hơn chút, nhưng mà nó không dính chỗ này, nó không dính chỗ kia, nó dính lại cái nữa. Đi lại như vậy liên tục tới phải video 6 7 luôn á. Xong rồi tự nhiên tới video 8 9 cái em nói anh chứ mượt, mượt cực kỳ mượt luôn, ngon lắm. Cái miệng nói dễ nói, rồi cái cảm xúc, cái thái độ, cái con người mình ấy, em thấy nó thoải mái lắm. Đúng, nên là ra em cũng rút ra, em suy lại cho bản thân là một hai chủ đề đầu, hoặc thậm chí là 3 đến 5 chủ đề đầu về cái việc mình áp dụng cách làm kịch bản rồi nhiều thứ vô. Nhưng mà nó cũng phải qua từng từng giai đoạn, từng chủ đề. Ví dụ như đến mình làm kịch bản cho tới chủ đề số 10 hoặc là 15 gì đó, là nhiều khi là trong đó là mình cũng đã có được cái phản xạ rồi đó, cũng có chút chút cái phản xạ rồi, là cũng biết là khúc này là nó nên phải như này, như này này chẳng hạn. Em biết hồi trước ông kênh web 5 ngày với ông web 5 ngày ông nói á là tới cái video thứ 80 luôn ông mới lên được. Dạ, em cũng biết kênh đó nha, kênh đó em À, cũng cũng hay hay theo dõi. Đúng thiệt. ừ. Ông có cái video ông kêu là 100 video đầu. Đó, Làm, đó. dạ dạ dạ, làm 100 video. Thoải mái đi, nói chung hành trình còn dài mà. Khi khi mà làm YouTube á, nói là cứ nghe coi nó như chuyện ăn cơm hay hít thở, cứ còn còn thấy vui là cứ làm bình thường, đừng có nghĩ Dạ là mình làm 5 2 năm mình ngưng hay là gì đó. Thật ra nếu mà dạ em làm theo kiểu tức là em rất là thích cống hiến cho dạ cộng đồng á, thì em cứ vậy mà em làm túc tắc làm thôi. dạ Cái kênh của PewDiePie hồi xưa, PewDiePie là nổi nhất thế giới sau trước khi mà MrBeast lên đó. PewDiePie đến giờ vẫn còn làm YouTube nha, ừ, nhưng mà chủ đề nó khác rồi, không còn kiểu chơi game giống như hồi xưa nữa. Mà mấy bữa anh lên coi kênh, nên là người ta đã xem nó như là một phần của cuộc sống rồi, nó không có dạ cắt đi được. Đó. dạ. Mà hôm nay đi trên đường, khi mà đi lái xe từ chỗ làm về nhà á, xong em ngồi em vừa lái xe em vừa vừa nghĩ ra một cái suy nghĩ. Em nhìn ra là giống như em ở bên này nè. Hồi trước trước khi chưa nói chuyện với anh á, em thấy
ủa cuộc sống quay đi quay lại nó có nhiêu đó, có gì đâu mà quay trời, quay cái gì, không có chủ đề gì để quay luôn á. Tại vì em đang lấy cái góc nhìn, cái con người em so sánh. Ừ. Dạ, em ví dụ như bây giờ em cầm một cái điện thoại ra em quay ở ngoài thị trấn, ở ngoài em ở đây nó như thế nào, đó nó đang diễn ra như thế nào, có những cái gì ở ngoài đó, nhà cửa rồi mọi thứ ở ngoài đó nó như thế nào, thì em lập tức trong đầu em nói ủa thì có gì đâu quay, trở thấy bình thường, có không thấy gì mà gọi là lạ gì hết trơn á. Thì em đang lấy chính bản thân em để em đánh giá cái đó, mà đúng chính bản thân em thì em lại là một cái người sống ở đây rất rất là lâu rồi, cũng không phải nói rất rất lâu thì nghe nó ghê quá. Cũng khá lâu rồi, nên là em thấy những cái cảnh đó là nó quen với con mắt của em, mà em thấy nó không có gì hấp dẫn với em cả, không có gì rất là bình thường với em hàng ngày. Nhưng em lại quên là em đang quay video để em chia sẻ, em làm cộng đồng, em gửi đến cho mọi người xem, em chia sẻ cuộc sống của em cho mọi người xem đó, chứ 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 không phải là em làm cho em, không phải em làm cho em xem. Tất nhiên em vẫn phải xuất phát từ bản thân em, nhưng em làm cho mọi người, cho cộng đồng xem, nên thành ra mình đang lấy cái nhìn của mình suy luận cái đó thì em thấy nó không đúng. Hồi trước á, có một cái video của YouTube Creator á, tức là cái kênh của YouTube, là người Dạ. của YouTube hướng dẫn những người mới làm YouTube về một cái mindset, mà nó có một cái Dạ. câu nói như này nè, tức là thế giới này có 7 tỷ người, bạn cứ làm điều bạn thích đi, là kiểu gì cũng có người giống giống bạn. Ông nói vậy đó. Yeah. Tại vì ví dụ như Hợp em lý thích làm ha. bánh đúng không, ví dụ em thích làm bánh đúng Dạ. không, em cứ làm video làm bánh, kiểu gì cũng sẽ có Dạ, người thích làm bánh ngồi coi cái video làm bánh. đồng ý ha. Kiểu gì cũng có tệp người chung với mình. Nhưng mà nó kiểu mà truyền động lực lắm. Có những cái nếu mà làm mà kiếm view á, nhiều khi cái sở thích của mình nó dị quá không ai coi á, ít người có cái sở thích giống vậy thì cũng không có view, hiểu không? Đồng ý, đồng ý, đồng ý, có những Nhưng mà cái câu có đó những đúng kiểu truyền động lực luôn. thì nói chung là càng làm thì lại càng nhận ra được nhiều cái, rút ra được nhiều cái hay, rút ra được nhiều cái hay, nhiều cái lưu ý thêm, rồi cứ làm rồi ghi chép. Em thấy ok anh, em thấy ổn. Kiểu vậy là kiểu vậy, như cứ nhuần nhuyễn thuần thục, không cần phải nhiều, một hai cái thôi, nhưng mà cứ nhuần nhuyễn thuần thục với nó, xong rồi thành kiểu vậy như phản xạ với nó luôn, thì em nghĩ nó sẽ mang lại cho mình cái nhiều cái giá trị tốt hơn, thay vì là cứ lúc này công thức này, lúc kia công thức kia. Thì bình thường là mới làm á, nó cần phải có một cái gì đó để báp vô để có cảm Dạ. giác tự tin thôi. Dạ. Mai mốt là cứ bật máy lên là nó, giống anh bữa nói em là chừng nào em vô thức được là em sẽ không cần dùng công thức nữa. Giống như cái video này từ nãy giờ anh sẽ đăng lên kênh của anh đúng không, vậy thì nó có công thức gì không? Không, không có công thức gì hết. Không, không. Khi mà nó không có công thức á, là nó có một cái như thế này nè. Ví dụ anh nói đơn giản thôi, phim á, nó có mấy cái cấu trúc kịch bản của biên kịch, cho nên anh đi coi phim á, ít khi nào anh bị bất ngờ lắm, là tại vì anh được học mấy cái đó, biết là hai này đánh nhau thế nào cũng thua, tại vì á, nguyên tắc là tụi nó phải thua để tụi nó đi lụm thêm cái kiếm, hay là nó đi học thêm cái gì mới, chứ mà cho nó thắng là nó sẽ không có gì để mà tiếp đến cuối, với lại nó thắng nó sẽ ngạo mạn ở cái thời điểm này lắm đó. Tao biết thế nào nó cũng thua, thành ra là chỉ coi nó thua làm sao thôi, chứ không phải là kỳ vọng nó sẽ thắng, được không? Nhưng mà Dạ. khi mà cái gì nó cũng vô công thức á, là người ta sẽ đoán được em làm cái gì, mà người ta đoán được em làm cái gì là lúc đó mọi thứ nó hết vui rồi. Ừ. Còn những cái video Dạ. như của anh á, riết rồi anh không có làm theo công thức nào á, anh thấy cũng không ai đoán được anh làm cái gì. Ừ. Đồng ý, em đồng ý. Có nhiều khi nhiều người ta xem, người ta biết sắp tới nó xảy ra cái gì luôn. Ừ. Dạ. Thì như vậy thì nó không còn gì gọi là tò mò, thú vị, hấp dẫn, muốn mong chờ để. Chứ bây giờ anh đưa cho em cái công thức của làm content này.
Đầu tiên là nó sẽ nói về một cái vấn đề nỗi đau của khán giả đi, công thức của Martin đi. Bạn có bao giờ bắt đầu muốn làm YouTube nhưng lại chần chừ không hành động? Bạn có bao giờ gì đó, có nghe qua chưa? Đó Nghe là rồi, công thức, nghe rồi. đó là công Đánh thức của vào nỗi đau, đánh vào nỗi đau. Rồi sau đó, sau khi cái nỗi đau là tới cái gì ta? Nguyên nhân, lý do là bạn chưa có người hỗ trợ. Giải pháp là hãy tìm đến chúng tôi. Ở đây chúng Công tôi thức có tất là cả các công cụ để có thể hỗ trợ cho. Quen không? quá quen, cái này nghe nhiều luôn rồi. Đó là công thức Bạn ơi, của viết marketing á. dạ, này sợ lắm. Nghe cái này biết từ giờ sợ luôn. Nhưng mà có phải nghe cái câu đầu xong là em đoán được khúc sau chưa? Chắc chắn luôn, cái đó là 100% luôn đó. Khỏi cần nghe đoạn sau là tua đến cái cuối cùng là biết ngay là nó nói là tìm đến chúng tôi sẽ có rất nhiều giải pháp cho bạn, chỉ cần liên hệ. Không, nó có một cái này nữa, cái này trong kỹ thuật bán hàng á, là thúc đẩy hành động, là Dạ. inbox ngay hôm nay để nhận voucher giảm giá 80% trong vòng 24 giờ tới, nếu không là sẽ kết thúc. Tức là nó làm cho em cảm giác là mình sẽ bỏ lỡ một cái món hời. Khan hiếm. Nhiều chiêu lắm, đi học bán hàng rồi sẽ thấy là sẽ bán hàng nhiều chiêu. Dạ, dữ lắm. Không mà mệt lắm, cái đó kiểu hao năng lượng lắm anh. Anh chả bao giờ làm Em mấy. thấy là, dạ em thấy kiểu tất nhiên là cũng được đó, cũng ok đó, cũng có ngày kia đó, nhưng mà đường dài em thấy nó không ổn. Em thấy kiểu hao năng lượng, với kiểu luôn luôn trong cái trạng thái là mệt mỏi. Không, chơi cái đường nó không hợp với mình thì tất nhiên cũng có, em nghĩ chắc có người ta cũng được đó, nhưng mà thì mình cũng biết mình hợp cái nào mình kiếm cái đó. Rồi ok, cứ Dạ, làm tiếp, chủ yếu là quen kia rồi em chỉ cần cái dàn ý em lập ra, em sắp xếp lại được nữa là xong á. dạ, dạ, em ok. Anh chia sẻ em thêm một cái là em nhìn ra là em đang bị hiểu chưa đúng 100%, hoặc là chưa đúng nhiều lắm về cái việc chọn lựa chủ đề độc lạ nhất. Rồi cái thứ hai nữa là em đang bị một cái nữa là sau khi em lên dàn ý xong rồi, em lại không ngồi em sắp xếp lại dàn ý. Ừ. Anh vừa nãy em mới nói ra xong em mới nhận ra mình thiếu cái sắp xếp lại dàn ý. Tại vì là khi mình triển khai dàn ý thì nhiều khi mình triển khai theo theo sáng tạo của mình, theo cái đầu của mình, xong mình viết có khi là có cái nên trước, có cái nên sau thì mình viết lộn. Em bị thiếu cái này nên là sắp tới là em sẽ bổ sung thêm cái là sắp xếp lại dàn ý này. Để Dạ, coi các sản phẩm tiếp theo nó sẽ cải thiện như thế nào. dạ ok. Chắc chắn luôn. Rồi bye bye em. Dạ, dạ, bye bye anh, thank you. Rồi bye bye mọi người. Dạ.